Có một sự thật cay đắng mà rất ít người chịu thừa nhận. Có những người càng đi chùa càng niệm Phật thì nợ nần lại càng bế tắc. Bạn có đang rơi vào hoàn cảnh này không? Sáng thức dậy, thay vì nhấc máy nghe điện thoại của chủ nợ hay đi tìm việc làm, bạn chọn cách tắt máy. Bạn ngồi trước bàn thờ Bồ Tát Quán Thế Âm, thắp một nén hương, gõ mõ tụng kinh suốt nhiều giờ liền. Bạn tự an ủi mình rằng mình đang sám hối nghiệp xấu, mình đang tích phước để Bồ Tát cứu mình. Nhưng hãy tự hỏi lòng mình thật sâu, bạn đang thực sự tu hành, hay bạn đang dùng Phật Pháp làm tấm bức rèm để trốn tránh thực tế? Nhà Phật dạy rất rõ, tụng kinh niệm Phật mà tâm vẫn đầy sợ hãi và trốn tránh thì đó không phải là tu, mà là trốn nợ tâm linh. Bồ Tát Quán Thế Âm không phải là một ngân hàng để bạn đến xin tiền giải chấp. Ngài cũng không phải là lá chắn để bạn trốn sau lưng mỗi khi chủ nợ tìm đến. Nếu bạn khấn nguyện với một tâm thế của một kẻ ăn xin thụ động, bỏ mặc trách nhiệm với đời, thì càng khấn, vận khí của bạn sẽ càng bế tắc. Bài chia sẻ hôm nay trên kênh Tâm An Phật Ngôn sẽ là một sự thức tỉnh gai góc, giúp bạn đập tan tư duy ngụy tu hành, học cách thiền trong cơn nợ và khấn nguyện Bồ Tát với tư duy của một người dũng cảm đứng lên gánh vác trách nhiệm. Hãy nghe câu chuyện của anh Quốc, 42 tuổi, từng là một kỹ sư xây dựng. Do đứng ra bảo lãnh cho một dự án của bạn bè, Quốc bị gánh khoản nợ treo hơn 1 tỷ đồng. Khi sự cố xảy ra, thay vì chủ động gặp các bên để bàn phương án giải quyết, Quốc hoảng loạn rơi vào trạng thái tự đóng băng. Anh đóng chặt cửa căn phòng trọ nhỏ, bật nhạc thiền cả ngày. Quốc mua rất nhiều trầm hương, lập một bàn thờ Bồ Tát Quán Thế Âm rất đẹp. Mỗi ngày anh dành tới 6 tiếng đồng hồ để gõ mõ, trì chú, không tiếp xúc với ai, không đi làm bất cứ việc gì. Mỗi khi chủ nợ đập cửa, anh lại thắp hương khấn, xin Bồ Tát hiển linh làm cho họ tự bỏ đi, xin cho con trúng số hay có tiền từ trên trời rơi xuống để trả nợ. 3 tháng trôi qua, tiền tiết kiệm kiệt cạn, chủ nợ mất kiên nhẫn, đã làm đơn kiện Quốc ra tòa. Căn phòng trọ đầy mùi trầm hương, nhưng vận khí lại u uất như một ngôi nhà hoang. Một hôm, chị Minh, chị gái ruột của Quốc, tìm đến, thấy em trai phờ phạc, tay cầm sâu chuỗi, nhưng mắt lộ rõ sự hoảng loạn. Chị Minh bực tột cùng, lao đến giật lấy sâu chuỗi trên tay Quốc và nói một câu chấn động: Quốc, em tỉnh lại đi. Bồ Tát nào dạy em gõ mõ cả ngày để mặc kệ chủ nợ ngoài kia? Em nghĩ em thắp mấy nén hương là Bồ Tát sẽ mang 1 tỷ đến trả hộ em sao? Đó không phải là tu, đó là sự hèn nhát khoác lên mình chiếc áo đạo đức. Câu nói như một gáo nước lạnh tạt thẳng vào mặt Quốc. Chị Minh kéo anh đứng dậy, bắt anh mở cửa sổ cho ánh nắng tràn vào phòng. Chị nói tiếp: nếu em thực sự tin Bồ Tát Quán Thế Âm, hãy học lấy sự dũng cảm của Ngài. Đứng dậy, tắm rửa, bước ra ngoài đường. Việc gì làm ra tiền chân chính, từ chạy xe ôm, dọn dẹp kho bãi cũng phải làm. Gặp từng chủ nợ, nhìn thẳng vào mắt họ mà nói lời cam kết. Đêm đó, Quốc quỳ trước hình Bồ Tát, nhưng không phải để van xin tiền bạc hay trốn tránh. Anh khấn trong giọt nước mắt thức tỉnh, cúi xin Bồ Tát từ bi trách phạt sự hèn nhát của con. Con nguyện từ bỏ sự trốn tránh, xin Ngài cho con sự dũng cảm để đối diện với mọi hậu quả do con gây ra. Sáng hôm sau, Quốc cất sâu chuỗi, xếp lại áo choàng. Anh chủ động gọi điện cho từng chủ nợ, không hứa hẹn viển vông mà đưa ra lịch trình trả nợ cụ thể
từ số tiền lương anh sắp đi làm thuê. Thấy Quốc thay đổi thái độ từ kẻ trốn chui trốn lủi thành người dũng cảm nhận trách nhiệm, các chủ nợ đã đồng ý rút đơn kiện và giảm bớt áp lực. Quốc đăng ký làm tài xế giao hàng công nghệ từ 5 giờ sáng đến 11 giờ đêm. Chính sự lao động miệt mài và tâm thế, không còn sợ hãi đã giúp vận khí của anh sáng lại. Chỉ sau 2 năm, Quốc không những trả được phần lớn nợ nần mà còn được một doanh nghiệp vận tải nhận vào làm quản lý xưởng. Trong Kinh Bách Diêu, Đức Phật có kể câu chuyện về người ngồi dưới gốc cây chờ quả chín tự rơi vào miệng. Đức Phật dạy, gieo hạt không tưới nước, chỉ ngồi cầu nguyện cây ra quả, đó là sự tà kiến. Rất nhiều người bị hiểu sai về khái niệm cảm ứng tâm linh. Họ nghĩ rằng khấn quán Thế Âm Bồ Tát là để Ngài biến hóa ra tiền bạc cho mình. Nhưng sự thật tâm linh hoàn toàn ngược lại. Bồ Tát cho bạn định lực chứ không cho tiền bạc. Ngài ban cho bạn sự bình tĩnh để không làm liều, cho bạn trí tuệ để nhìn ra con đường làm ăn, chứ Ngài không can thiệp vào quy luật nhân quả tài chính của thế gian. Luật hấp dẫn của tâm thức. Khi bạn quỳ khấn với tâm thế sợ hãi, trốn tránh, bạn đang phát ra một tần số năng lượng cực kỳ yếu ớt bế tắc. Tần số này chỉ thu hút thêm rắc rối. Nhưng khi bạn khấn với tâm thế dũng cảm, tự trách nhiệm, bạn phát ra tần số của sự mạnh mẽ. Tần số này sẽ thu hút quý nhân và cơ hội công việc đến với bạn. Nếu bạn đang mệt mỏi vì nợ nần và cảm thấy việc cầu nguyện không hiệu quả, hãy thay đổi ngay cách khấn nguyện theo 3 bước chánh niệm này. Bước 1. Tuyên bố tự chịu trách nhiệm 100% trước Bồ Tát. Quỳ trước đài sen. Thay vì khấn xin Bồ Tát cho con tiền trả nợ, hãy dũng cảm khấn: Bạch Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, con xin chịu trách nhiệm 100% cho mọi khoản nợ và hậu quả ngày hôm nay. Con không đổ lỗi cho hoàn cảnh, không đổ lỗi cho người khác. Con xin tiếp nhận bài học nhân quả này với sự dũng cảm nhất. Bước 2. Chuyển từ cầu xin sang phát nguyện hành động. Hãy nói rõ với Bồ Tát kế hoạch thực tế của bạn. Con nguyện bắt đầu làm việc từ ngày mai, không chê việc nhỏ, không sợ mất mặt. Xin Bồ Tát gia hộ cho con có sức khỏe dẻo dai, tâm trí sáng suốt để làm việc chân chính, tích góp trả nợ. Bước 3. Thực hành hạnh vô úy, không sợ hãi khi đối diện chủ nợ. Mỗi khi phải gọi điện hoặc gặp chủ nợ, hãy nhẩm trong đầu câu niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát 3 lần để lấy lại sự điềm tĩnh. Sau đó, nhìn thẳng vào mắt họ, nói năng thành thật, rõ ràng. Sự thành thật và không trốn tránh chính là tấm phong thủy mạnh nhất bảo vệ bạn. Các bạn thân mến, Bồ Tát Quán Thế Âm không cần những nén hương thơm hay những lời cầu xin hoa mỹ của bạn. Điều Ngài muốn thấy nhất ở một đứa con đang bế tắc chính là thấy đứa con đó sống có trách nhiệm, biết đứng dậy từ nơi mình gục ngã. Hãy đứng dậy, lau sạch bụi bẩn trên áo, mở rộng cửa phòng, đón ánh nắng mặt trời, tắt sự sợ hãi, bật sự dũng cảm lên. Tiền bạc có thể mất đi, nhưng chỉ cần bạn giữ được danh dự và trách nhiệm, bạn sẽ làm lại được tất cả. Kênh Tâm An Phật Ngôn Nguyện luôn là người bạn chánh niệm, nói thẳng những lời thức tỉnh để giúp bạn thoát khỏi mê lầm và vững vàng bước đi trên con đường chánh pháp. Nếu bài chia sẻ hôm nay đã đánh thức sự dũng cảm bên trong bạn, giúp bạn nhận ra sai lầm bấy lâu nay, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật biểu tượng chiếc chuông nhỏ. Hãy để lại một dòng quyết tâm của bạn dưới video này, hoặc đơn giản là 2 chữ dũng cảm để tự hứa với bản thân mình. Chúc cho bạn tâm kiên như đá, trí sáng như gương, dũng mãnh vượt qua nghịch cảnh và sớm gặt hái lại sự bình an viên mãn. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.